Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đi cùng nhau tìm hiểu về một số các cái tiêu chí để ghép cặp giữa các liên minh ở trong cấp độ 4 và cách phân chia thứ hạng của các liên minh này vào các cấp độ chiến trường khác nhau. Để mục tiêu là làm rõ cho các cái chỉ huy và các nhà lãnh đạo chúng ta nắm được một phần cơ chế trong quá trình ghép cặp này để làm sao tính toán cho liên minh của mình tìm được đúng cái chiến trường mong muốn. Ok, rồi let's go. Rồi, trước khi mà bắt đầu tiến hành một bản đồ cấp độ 4 nào đó thì nó sẽ có cho chúng ta khoảng thời gian 1 ngày đến 2 ngày để các bạn hoàn toàn có thể tìm hiểu trước là mình có nên tham gia vào chiến trường này hay không. Và trong cái phần thông tin về các chiến trường cấp độ 4 sắp tới, như ở cái giao diện màn hình này, chúng ta sẽ có một cái biểu tượng dấu hỏi ở góc trên bên tay trái này. Và nhiệm vụ của bạn đơn giản là chỉ việc kích vào đây là chúng ta sẽ xem các cái quy tắc và các quy định liên quan đến các bản đồ cấp độ 4. Ở trong này chúng ta có một cái mục số 4 liên quan đến việc là phân chia một liên minh vào thứ hạng của các chiến trường khác nhau. Ở đây chúng ta sẽ có 3 cái loại thứ hạng là chiến trường cấp độ Epic, chiến trường cấp độ vàng và chiến trường cấp độ bạc. Thế thì dựa vào những tiêu chí nào mà nhà phát hành sẽ sắp xếp liên minh của chúng ta tham gia vào các cấp độ chiến trường tương ứng. Ok, rồi trước tiên ở đây nó có một cái dòng thông tin mô tả rất rõ ràng, đó là việc phân chia các liên minh vào các chiến trường này nó có thể tham khảo một số yếu tố sau đây, và dĩ nhiên nó sẽ bao gồm cả các yếu tố này, và ngoài ra còn có một số các yếu tố tiềm ẩn khác để đánh giá giữa hai cái liên minh mà có cùng chỉ số với nhau thì nó sẽ sắp chiến trường nào, ưu tiên liên minh nào. Ok, rồi trước tiên thì nó sẽ có một vài cái thông số để các bạn có thể điều chỉnh được, ví dụ như là lực chiến tổng của cả liên minh. Cái này là rõ ràng rồi. Ví dụ như là liên minh của bạn có lực chiến trung bình, có lực chiến tổng lớn nhất là 40B chẳng hạn, thì nó sẽ đôn lên chiến trường càng cao. Ví dụ 17 đến 20B thì sẽ rơi chiến trường nào, và từ 7 đến 8B thì nó lại rơi vào chiến trường nào. Và dĩ nhiên là những liên minh chỉ 1B đến 2B thì đi ở cấp độ bạc rồi. Ok, đấy là lực chiến tổng của cả liên minh. Cái thứ hai là lực chiến trung bình của thành viên liên minh. Có nghĩa rằng là nó sẽ lấy cái lực chiến tổng đó chia cho tất cả các người chơi trong liên minh. Cái này thì các bạn hoàn toàn có điều chỉnh được. Ví dụ lực chiến tổng của các bạn đang là 17B. Đó, 17B thì cái yếu tố tiếp theo chúng ta sẽ phải tính toán là trên 17B đó sẽ chia cho bao nhiêu thành viên. Ví dụ một clan chỉ có 50 thành viên nhưng 17B nó sẽ khác với một clan 130 thành viên cũng 17B. Hai cái này là hoàn toàn khác nhau. Bởi vì lực chiến trung bình nó sẽ lấy 17B chia cho 130 người, hoặc là 17B chia cho 50 người để nó ra một cái mức lực chiến trung bình. Đó, thì cho nên là nhiều người chỉ nhìn vào cái con số mức lực chiến tổng của các liên minh mà đánh giá là chưa chính xác. Thì chúng ta cần phải tính toán cả lực chiến trung bình của các người chơi. Thế nên là để tận dụng được cái yếu tố này, nhiều nhà lãnh đạo của các liên minh bắt đầu nhét các tài khoản phụ vào trong liên minh của mình. Các tài khoản phụ các bạn chỉ cần giữ nó ở mức độ là 1 triệu power đến 2 triệu power là đủ rồi, hoặc là thậm chí nhỏ hơn nữa càng tốt, nhằm mục tiêu là giảm cái mức lực chiến tổng trung bình của các thành viên liên minh xuống. Việc nhét càng nhiều các cái tài khoản phụ này nó sẽ giúp cho các bạn giảm cái mức lực chiến tổng này xuống. Cái thứ ba là lực chiến của người chơi cao nhất trong liên minh của các bạn. Ví dụ lực chiến trung bình của các bạn mới đang chỉ ở mức là 250 triệu. Đó, nếu như tất cả những người chơi chỉ đều ở sàn mức là 250, từ 200 triệu cho đến 300 triệu lực chiến, thì các bạn sẽ gặp những người chơi cũng tương tự như vậy. Đó. Tuy nhiên là gì? Nếu như trong liên minh của các bạn có xuất hiện một người chơi tầm 800 triệu lực chiến chẳng hạn, thì thứ hạng chiến trường của các bạn sẽ phải leo lên cao hơn rất là nhiều. Bình thường các bạn đang có thể chơi ở mức độ là vàng 3, nhưng mà khi xuất hiện những người chơi như vậy 800 triệu lực chiến chẳng hạn, thì liên minh của các bạn sẽ phải bị đôn lên vàng 2. Thậm chí là trong nhiều tình huống chúng ta sẽ phải chơi cả vàng 1 nữa. Đấy, cho nên là việc đầu tiên chúng ta là gì? Cân nhắc xem là có nên tiếp nhận anh chàng 800 triệu lực chiến đó vào trong liên minh hay không. Nếu không thì chúng ta có thể loại anh ta ra khỏi liên minh để làm sao giảm cái mức lực chiến cao nhất của người chơi trong liên minh xuống. Ví dụ như là chỉ còn khoảng độ 400 triệu so với mức lực chiến trung bình là 250 triệu.
thì nó là một cái con số khá là an toàn, nhưng gấp đôi nó lên nó sẽ không còn an toàn nữa. Các bạn hiểu không ạ? Đó, cho nên là mình cần phải xem là liên minh của mình thực sự có cần giữ lại anh chàng này hay không. Còn nếu không thì chúng ta hoàn toàn có thể loại bỏ anh ta ra để giảm cái áp lực cho tất cả các thành viên liên minh xuống. Còn nếu như các bạn vẫn chấp nhận đưa anh ta vào trong đội hình chiến đấu của mình thì chắc chắn là liên minh của các bạn sẽ phải gặp những cái liên minh có mức lực chiến trung bình cao hơn, ví dụ 300 triệu hoặc 350 triệu, thậm chí 400 triệu cũng có. Đây là chuyện hoàn toàn có thể xảy ra. Ok. Và cái cuối cùng là số lượng thành viên còn đang hoạt động. Cái tiêu chí này cực kỳ quan trọng là bởi vì tất cả các chỉ số bên trên nó sẽ chỉ tính cho những thành viên đang hoạt động thôi, chứ nó không tính cho những thành viên mà đã offline quá lâu rồi. Để điều này là nhằm đem lại mức công bằng cho tất cả các liên minh. Bởi vì nó đánh giá rằng những cái thành viên mà không online thường xuyên mà để trong tình trạng offline quá lâu thì nó không có ý nghĩa tính toán ở trong các cái tham số hoặc là các cái biểu thức tính toán của nhà phát hành, nhằm đem lại sự cân bằng hơn. Thế nên là dựa trên cái tiêu chí này thì các bạn sẽ cần phải duy trì các tài khoản phụ của mình làm sao có thể online được. Ít nhất là mỗi một ngày các bạn cần phải đăng nhập vào nó một lần để cho nó giữ được cái trạng thái đăng nhập. Thì khi đó thì qua cái giai đoạn khóa liên minh để tính toán sắp xếp thì các cái tài khoản đó cần phải được hoạt động là ổn. Đó. Đấy, ngoài ra thì đây mới chỉ là 4 cái thông số tham khảo thôi, mà dĩ nhiên nó sẽ tính toán thêm cả những cái chỉ số khác. Ví dụ như là cái bộ sưu tập, cái level của phòng trưng bày. Level của phòng trưng bày là tổng của cả các thành viên trong liên minh, nó cũng sẽ tính toán đấy để sắp các bạn là vào chiến trường nào, vào chiến trường A hay vào chiến trường B hay vào chiến trường C. Dĩ nhiên thì nó sẽ có một số các ngoại lệ bởi vì nó là máy lập trình, cho nên là nó sẽ có những trường hợp là ưu tiên các cái liên minh này được xếp lên cao hơn, hoặc là đưa những liên minh khác được xuống thấp hơn. Đấy là chuyện là máy, thậm chí con người sắp xếp đội hình nó cũng sẽ có những cái phần sai sót và thiên vị nhất định. Đó. Tuy nhiên là các nhà lãnh đạo của các liên minh hoàn toàn có thể nắm bắt được 4 cái yếu tố này để có thể điều chỉnh lại bản chất lượng của thành viên trong liên minh của mình, để từ đó tìm kiếm được những cái đối thủ nó dễ chịu hơn. Ngoài ra thì việc các bạn liên minh của các bạn là ở các máy chủ sau phải chiến đấu với những liên minh của máy chủ trước, đây là điều hoàn toàn bình thường. Và sau này liên minh của chính các bạn cũng sẽ lại gặp những liên minh của các máy chủ mở sau các bạn rất nhiều. Tức là cái này nó giống như các cụ ta hay nói là nó là cái đồng lần. Tức là ngày hôm nay bạn gặp những đối thủ cũ hơn thì ngày mai bạn lại gặp những cái đối thủ mới hơn. Đây là cái bài toán được xoay chuyển, không phải lúc nào chúng ta cũng gặp những cái đối thủ ở các máy chủ cũ hơn. Nhưng mà các bạn cũng đừng có lo lắng quá nhiều là những cái liên minh mà ở các máy chủ cũ hơn thì thường họ chỉ có mặt to xác thôi, còn cái khả năng hoạt động của họ trong ngày nó khá là đuối. Cùng với mức hoạt động của các bạn trong cái chiến trường của các bạn thì họ hoạt động không nhiều, cho nên là chúng ta vẫn có thể đổi lại cái sự tích cực của chúng ta để có thể giành được chiến thắng. Và dĩ nhiên là cái quá trình tham gia cấp độ 4 này, một liên minh không thể làm nên được mùa xuân, chúng ta phải có cả đồng minh. Và việc lựa chọn đồng minh như thế nào lại phụ thuộc vào cách lựa chọn của các nhà lãnh đạo khác nhau trong cái bản đồ đó. Cho nên là trước khi mà chúng ta ca thán về các cái cơ chế xếp cặp thì mình hãy tính toán xem chúng ta nên bắt tay với ai và lên chọn ai làm đối thủ. Đây là cái bài toán đầu tiên mà chúng ta cần phải tính toán. Ok, rồi hy vọng là cái video clip này sẽ giúp cho các nhà lãnh đạo của các liên minh mới, những người chơi mới, chúng ta có cơ hội hiểu hơn về cái cơ chế xếp cặp ở trên cấp độ 4 để từ đó tính toán xem liên minh của mình sẽ rơi vào chiến trường nào. Còn một lời khuyên cho những cái liên minh xuất hiện ở các máy chủ mới về sau này, khi mà chúng ta nhìn thấy một cái thông báo ghép đấu như này thì các bạn cần phải để ý xem là chúng ta có nên tham gia vào chiến trường cổ điển hay là lên tham gia vào chiến trường competitive này, là chiến trường mà có giới hạn. Đó. Thì cái chiến trường giới hạn nó sẽ phù hợp hơn với những cái máy chủ mới, khi mà tất cả những người chơi đều bị giới hạn ở cấp độ chiến trường, đều bị giới hạn ở cấp độ lính, rồi cấp độ tường thành, và thậm chí là cả nghiên cứu luôn. Cho nên là chúng ta hoàn toàn có thể cạnh tranh nó dễ dàng hơn. Ví dụ như các bạn xuất hiện, các bạn là máy chủ mới, các bạn nên tập trung vào bạc 3 chẳng hạn, thì ở cấp độ bạc 3 nó chỉ là 7.2 thôi, level hàm 120, nó khá là dễ chơi so với mặt bằng chung của các bạn, có phải không? Còn nếu như mà chúng ta tham gia vào chiến trường cổ điển, tức là chiến trường mà không có giới hạn gì cả, thì dĩ nhiên là đơn vị lính của các bạn là 7.2 sẽ phải gặp những đơn vị 9.2. Lúc đó thì một đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực của một người chơi
trong cái chiến trường đó thôi có thể đi càn quét cả liên minh của các bạn, đó là chuyện hoàn toàn có thể xảy ra. Cho nên là khi mà xuất hiện cái bảng đăng ký chiến trường này, chúng ta cần phải thông minh một chút. Lên cân nhắc xem là liên minh của mình có nên tham gia vào cái chiến trường này không, hay là chúng ta sẽ bỏ qua nó và đợi các cái chiến trường khác mở ra để chúng ta cùng tham gia. Ok, vì việc đợi đó nó chỉ khoảng độ 2 đến 2 tuần rưỡi thôi, các bạn đừng có lo lắng vấn đề gì cả. Dĩ nhiên là chúng ta nên tìm kiếm những chiến trường nó dễ dàng, nó dễ chơi hơn, để làm cái bàn đạp, đưa cái động lực chơi của trò chơi game tiến xa hơn nhé. Rồi, video clip của mình sẽ tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye.